Chào các bạn, Vienna là một thương hiệu tên tuổi sớm thành danh tại nước Áo và được ưa chuộng ở trên toàn châu Âu. Hôm nay mình giới thiệu các bạn một cái thương hiệu, một cái đẳng cấp mới đến từ thương hiệu Vienna Acoustic, một đôi loa có model là 2DN. Đây là một cái dòng loa mà tiếng rất là ngọt ngào, chi tiết hay. Model này nó có nghĩa là cái tên của một cái ông nhà soạn nhạc ở Áo thôi nha. Mình đọc là vậy, cái chữ của nó lát là mình quay phía sau cho các bạn xem. Là cái cặp loa này có thiết kế một loa bass 15, một loa red thôi, mà tiếng rất là ngọt ngào. Sau này thì hãng có ra cái dòng SE nữa để kế tục cái sự thành công của dòng này. Cái dòng này nó tạo ra quá được ưa chuộng, quá được thành công. Tuy nhiên thì bản SE mình cũng chẳng thấy nó khác gì nhiều. Công suất của loa là 25 cho đến 180, trở kháng 4 ohm và độ nhạy là 89 dB. Loa có chiều cao là 36, chiều ngang là 17,4 và chiều sâu là 26,5. Thiết kế thùng bóng piano rất là sang trọng. Chúng ta có thể nhìn thấy nó bóng soi gương luôn, rất là đẹp. Cặp e căng của nó đây. E căng của nó thì nó nằm ở phần trên của logo. Logo nó nằm ở trong thùng rồi. Đó, logo nằm ở trên thùng. E căng là bằng kim loại luôn này. Đó, bằng kim loại này. Đó. Thì mình coi phải kim loại à. Đây. Màng của nó là thiết kế màng trong. Chúng ta có thể nhìn vào thấy được cái râu của loa luôn này. Cái đặc điểm của cái tép này nó thiết kế nằm trên một cái thanh. Nằm trên một cái thanh, chúng ta thò tay vào chúng ta đụng nó được luôn. Đó. Thùng bóng piano nguyên chất bên châu Âu mang về, loa rất là đẹp. Chúng ta nhìn cái cặp loa chúng ta thấy mê ngay. So với những cái dòng Elac nhỏ như 243 này thì cặp này nó rẻ hơn, nhưng mà mình cảm giác tiếng nó rất là chi tiết, hay hơn rất là nhiều. Giá thì quá rẻ luôn, giá mình bán cho các bạn là 19 triệu thôi nha. 19 triệu. Bây giờ quay ra phía sau này, các bạn nhìn cái cọc loa nó rất là đã luôn. Đây model này 2 grand nha. Đó, hồi nãy mình đọc thiếu, vậy là 2 grand. Cái cọc loa các bạn nhìn rất là đã luôn, rất là to đã. Số series bên này là 712190, bên kia là 719381. Số series thì nó chỉ liền hai số đầu thôi, nhưng mà yên tâm, những cái cặp loa này thì nó sản xuất bằng máy nên nó không có phải, chúng ta không phải lo. Carefully handmade in Vienna. Xin lỗi, cầm loa này sản xuất ráp tay, nhưng mà các bạn yên tâm là vì những cái cũ loa này nó đều sản xuất bằng máy, khi ráp vào bằng tay nên cái những cái số series nó cách nó cũng không ảnh hưởng gì nha. Đó. Ráp tay tại Áo nha, ráp tay tại Vienna ở Áo, Austria là Áo nha. Rồi, giá là 19 triệu. Các bạn có nhu cầu hãy liên hệ mình sớm. Bây giờ mình sẽ test nha cái cặp Vienna Acoustic 2 Grand để các bạn thưởng thức chất âm của nó rất là hay luôn. Ta đang tìm cách quên người, phải cố quên người, dù con tim ngu si vẫn muốn đợi nhớ anh. Chẳng là biển xanh trời cao, mắt môi thiên thần, chẳng là tất cả nguyên do của niềm đau. Ta đang tìm cách quên người, phải cố quên người, dù con tim ngu si vẫn muốn đời nhớ anh. Từng chiều qua buồn tới, có khi tim luôn hỏi đến người, vẫn trong mong mơ ước nay mai sẽ có anh. Tim ơi mình hãy quên người, phải cố quên người,
dù ta đây bao đêm vẫn ôm niềm đau. Chàng là biển xanh trời cao, mắt môi thiên thần, chàng là tất cả nguyên do của niềm đau. Hôm qua con tim hỏi ta làm sao u buồn, sao tôi nhớ mong người tình bé nhỏ. Tim ơi ta van xin tim hãy cố quên người, xin cho nguôi ngoài tháng năm mình vắng nhau. Đừng nhớ đến tiếng nói vẫn đang còn vang trong đầu, quên đi đôi môi nhớ xưa môi tìm mối. Quên đi tim ơi hai ta hãy cố quên người, dẫu suốt cuộc đời này ta chẳng khi nào quên. Oh, vẫn chưa quên được, tháng năm vẫn chưa quên được, vẫn còn đợi chờ. Hỡi ôi biết đến bao giờ, vẫn không sao đành, tháng năm vẫn không sao đành. Này hỡi tim ơi mong sao ai ta sẽ quên. Ta đang tìm cách quên người, phải cố quên người, dù ta đây bao đêm vẫn ôm niềm đau. Chàng là biển xanh trời cao, mắt môi thiên thần, chàng là tất cả nguyên do của niềm đau. Sao thôi buồn, sao tôi nhớ mong người tình bé nhỏ. Tim ơi ta van xin tim hãy cố quên người, xin cho nguôi ngoài tháng năm mình vắng nhau. Đừng nhớ đến tiếng nói vẫn đang còn vang trong đầu, quên đi đôi môi nhớ xưa môi tìm mối. Quên đi tim ơi hai ta hãy cố quên người, dẫu suốt cuộc đời này ta chẳng khi nào quên. Ôm vẫn chưa quên được, tháng năm vẫn chưa quên được, vẫn còn đợi chờ. Hỡi ôi biết đến bao giờ, vẫn không sao đành, tháng năm vẫn không sao đành. Này hỡi tim ơi mong sao ai ta sẽ quên. Ta đang tìm cách quên người, phải cố quên người, dù con tim ngu si vẫn muôn đời nhớ anh. Từng chiều qua buồn tanh, có khi tim luôn hỏi đêm này, vẫn trông mong mơ ước nay mai sẽ có anh. Tim ơi mình hãy quên người, phải cố quên người, dù ta đây bao đêm vẫn ôm niềm đau. Chẳng là biển xanh trời cao, mắt môi thiên thần, chẳng là tất cả nguyên do của niềm đau. Chẳng là biển xanh trời cao, mắt môi thiên thần, chẳng là tất cả nguyên do của niềm đau. Chẳng là biển xanh trời cao, mắt môi thiên thần, chẳng là tất cả nguyên do của niềm đau. Cho em ai đã nói sẽ yêu em đậm sâu, rồi một ngày em cũng biết mãi mãi chỉ là lời gian dối. Chỉ một lời trên môi anh thôi người ơi,
em vui rồi. Thế nhưng em nhận lại gì đây hỡi anh? Hay có chia lìa? Cả cuộc đời em đâu mong, mong trái tim em được yêu. Chỉ một lần được mãi ở bên người, dù đời cay đắng. Trả lời em đi, sao anh lặng im, im như vậy? Anh cứ nói câu chờ anh nhé em, đến bao giờ? Một phút đắm đuối ánh mắt anh, em biết sẽ đau, đau một đời. Chỉ ước anh có thể ở bên, sẽ tới bên em gạt đi nước mắt. Hạnh phúc mong manh đến thế gian, em vẫn cứ đi tìm một đời. Liệu sau tất cả những bão giông, anh có quay về cùng em muôn kiếp? Người ơi anh biết chăng, người hỡi đâu biết rằng, loài hoa ấy vỡ tan vì thiếu anh. Này anh ơi biết chăng, người hỡi đâu biết rằng, chờ ngày anh đến bên hoa cùng ta. Hoa cũng tàn.